Xin chào mọi người. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với mọi người cách sử dụng máy. Thế thì đầu tiên khi mà chúng ta vào vận hành máy thì chúng ta phải kiểm tra an toàn trước. Đó là những cái vướng víu xung quanh. Đó, như hôm trước trong cái video lắp đặt cũng đã nói rồi, là cái phạm vi hoạt động của máy nó sẽ phụ thuộc vào cái hành trình của cái khung thêu. Nó sẽ di chuyển và nó sẽ có cái bước kiểm tra. Thế nên chúng ta phải hết sức cẩn thận, kiểm tra xung quanh. Khi không còn vướng víu gì thì chúng ta mới tiến hành mở máy. Tôi nhắc lại là trước khi mở máy chúng ta phải kiểm tra an toàn xung quanh vị trí để máy. Không gắn khung thêu nha, chưa gắn khung thêu lên trên máy. Còn nếu ta gắn khung thêu trên máy thì máy sẽ báo lỗi và yêu cầu ta gỡ khung thêu ra. Rồi tôi sẽ bắt đầu mở máy. Chúng ta đợi trong vài giây máy khởi động. Khi khởi động lên màn hình có cái hình ảnh như này thì chúng ta nhấn vào đây. Đó. Máy sẽ báo cho chúng ta biết là gì, cái đầu thêu, phần đầu thêu sẽ di chuyển. Chúng ta không nên để tay lên hoặc là có bất cứ một cái va chạm gì vào cái bộ phận đó, nên ta nhấn OK. Chú ý theo dõi là cái phần đầu thêu nó sẽ di chuyển. Đầu thêu nó sẽ di chuyển để nó kiểm tra cái hoạt động của máy và nó đi về cái vị trí chuẩn. Thế thì như hôm trước trong cái video lắp đặt tôi cũng có nói là đây là một cái dòng máy gia đình, có thể là di chuyển được. Tuy nhiên thì tôi không khuyến cáo là ít di chuyển và không nên di chuyển. Khi nào mà cần thiết thì chúng ta mới di chuyển, và trước khi chuyển ta phải tháo ra thành hai phần giống như lúc đầu. Thế thì khi ta đã lắp rồi, đã chạy rồi mà bây giờ mà muốn tháo ra thì cái việc đầu tiên chúng ta phải có một cái động tác như này. Tức là chúng ta để nguyên máy nha, tức là chúng ta thoát thế ra rồi, để nguyên máy, nhấn vào cái này, nhấn vào cái biểu tượng đó là gì, chúng ta sẽ cho cái phần đầu thêu này nó chạy về cái vị trí thiết lập nha, chạy về cái vị trí thiết lập ban đầu. Đó, tôi sẽ làm lại cái này một chút. Muốn cho nó về vị trí bình thường thì ta lại nhấn vào mỗi bất kỳ và ta nhấn vào đây, trở về vị trí bình thường. Thế thì bây giờ nếu như mà chúng ta muốn gỡ ra thì ta lưu ý này, muốn gỡ ra ta để ý cái phần đầu thêu nha. Đầu tiên ta nhấn vào đây. Đó, nó sẽ báo cho chúng ta biết là gì, cái phần đầu thêu này nó sẽ chạy ra ngoài. Và khi ta nhấn vào đây một cái là cái đầu thêu nó chạy hẳn ra bên ngoài luôn nhá. Nhấn vào đây một cái này. Đó, đầu thêu nó chạy hết ra bên ngoài này. Đó. Để làm gì? Đây là cái vị trí lắp đặt máy. Còn nếu như ta không làm cái động tác này thì nếu như trong quá trình lắp ráp di chuyển có cái va chạm gì mà sai lệch cái vị trí, là nó sẽ làm sai lệch cái vị trí thêu sau này. Sau khi mà chúng ta đưa ra ngoài, chúng ta mới gỡ ra và mang đi đâu di chuyển, rồi sau đó chúng ta mới lại ráp lại với nhau. Khi ráp xong thì chúng ta chỉ cần gì, nhấn vào màn hình, nhấn vào một vị trí bất kỳ trên màn hình nha. Đó, sau khi ráp vào xong này, nhấn vào một vị trí bất kỳ. Đó, nó sẽ báo cho ta biết là gì, cái đầu thêu nó sẽ di chuyển. Và chúng ta theo dõi này, nhấn vào OK nhá, nhấn vào OK thì cái đầu thêu này nó sẽ di chuyển vào. Đó, nó chuyển vị trí. Thì đây là cái vị trí mà chuẩn bị làm việc. Đó, thế thì về cái mặt an toàn là đầu tiên chúng ta phải lưu ý như vậy nha, phải lưu ý những cái động tác như vậy. Thế sau khi mà đã khởi động rồi thì đến đây chúng ta mới bắt đầu tiến hành là tiếp tục công việc. Thế thì hôm nay tôi xin giới thiệu các cái phần cơ bản trước. Những cái phần nào mà nó liên quan đến cái thao tác và thêu cần thiết nói trước. Còn những cái nào mà cần giải thích dài và nhiều thứ thì sẽ ứng với mỗi cái phần chia sẻ thì tôi sẽ giải thích thêm. Chứ bây giờ mà đi mà hết tất cả những cái phần này từ đầu đến cuối không sót là cái nào thì nó rất là mất thời gian. Thì giờ sơ bộ như thế này. Trên đây là cái màn hình hiển thị. Trong này nó là cái màn hình là cảm ứng. Cảm ứng này. Đó, mình có thể chọn ở đây nha, nhấn vào. Và khi quay về thì ta nhấn vào cái nút quay trở lại. Đó, mỗi lần lật một trang. Đó, quay trở lại. Thế thì
Còn cái phần ở dưới này á, nó là các cái nút. Thứ nhất là nút quay lại này, nút này là cái nút để điều chỉnh cái chân vịt tự động nâng lên hạ xuống này. Đó, khi ta nhấn vào một cái thì nó yêu là gì, là nó sẽ tự động đi xuống. Ok, một cái nó sẽ tự động nó hạ chân vịt xuống. Thứ nhất là đây một cái nó sẽ kéo lên, nhưng mà nó kéo lên ở cái mức độ mà cách cái mặt máy á, một đoạn ngắn thôi. Ta nhấn tiếp vào đây một cái nữa này, nó sẽ nâng cao lên. Đó, thì nó có mấy cái vị trí như vậy để làm gì? Khi chúng ta thay chân vịt, khi thay chân vịt ta nhấn một cái thay chân vịt này. Đó, để thay chân vịt. Thay xong á thì chúng ta nâng nó lên một tí ha. Rồi chúng ta thao tác thay kim thì để thay kim thay kim. Hiệu chỉnh thì hiệu chỉnh. Khi bắt đầu chuẩn bị làm việc á, gắn không á, thì ta nhấn vào cái này một cái ta gắn không. Thì đó là cái nút mà để điều chỉnh cái phần chân vịt. Cái bên phải á, là cái lật trang thôi. Ví dụ ở đây ta có một cái trang theo ví dụ một cái hình này chẳng hạn, thì ở đây nó có số 1 và số 8. 1 là trang 1, 8 là 8 trang. Thì để lật các trang tiếp nó nhấn vào đây. Đó, lật trang tiếp, quay trở lại nhấn vào đây. Đang ở trang 1 mà đến trang 8 nhấn ngược lại nó vào trang 8 luôn. Đó, như vậy là gì? Hai cái nút mũi tên này là cái nút lật trang. Rồi quay trở lại nhấn vào đây nó sẽ quay trở lại. Còn cái nút 3 cái phím ở dưới thì cái phím này là phím quay lại, nhưng mà quay lại nhanh. Ví dụ như thế này, ta đang ở một cái thao tác này chẳng hạn nha, thao tác này ta muốn quay lại từng trang thì đặt một cái này nha. Nhưng mà ta muốn quay lại mà ngay lập tức thì ta nhấn vào cái này luôn. Đó, ta lật trong này là nó về đây nhá. Còn ví dụ ta đang ở đây này, ta chọn mấy cái này xong ấy, ta set xong này, ta muốn quay về ngay lập tức nhấn vào đây một cái. Ok, quay về trang đầu màn hình chính. Rồi cái phần bên có cái biểu tượng có cái tờ giấy này, tài liệu này, nó chính là cái thiết lập cho máy. Nhấn lên một cái là nó thiết lập máy. Nó có 7 trang nha, 7 trang thì ta nhấn từng trang này. Trang thứ nhất là hiệu chỉnh không theo. Trang thứ hai là đặt tên và set cho cái hiển thị về cái chỉ. Ở phía dưới là thay đổi tốc độ, nhấn vào đây là tăng tốc độ, nhấn vào tăng tốc độ thì max là 850 vòng trên phút. Còn nhấn đây là giảm, và thấp nhất của nó thấp nhất là 350 vòng trên phút. Thì ở đây chúng ta có thể chọn một cái mức độ nào đó tùy theo cái quá trình là thêu, mẫu thêu, vải thêu, kim như nào đó, ta chỉnh cho nó phù hợp. Thì muốn quay trở lại trang khác, ta nhấn ok một cái nha. Như vậy là trong cái này là nó có trang 1 này. Trong này nó có trang 1 là dùng để set cái không thêu nhá. Thì set không thêu đây là set mặc định. Nếu ta set mặc định một cái nào đó mà ta để thì nó cứ hoạt động theo cái không thêu đó. Còn ta để off vào đây có nghĩa là gì? Không thiết lập không thêu cố định, tùy chọn. Rồi tiếp đến này, trang thứ hai là cái trang điều chỉnh tốc độ này. Trang thứ ba là trang hiệu chỉnh cái chỉ trên, tức là cái độ thắt chỉ Còn cái dòng thứ hai là hiệu chỉnh cái chiều cao của cái chân vịt so với cái bề mặt cái nắp máy. Còn hai cái hình ở bên dưới này là cái hiệu chỉnh về cái màn hình nền, màn hình nền. Rồi đến trang tiếp theo này, trang thứ tư là hiệu chỉnh cái kích cỡ của cái hình trên cái màn hình chính, và đây là đơn vị. Ví dụ ta đơn vị ở đây ta đang để mm, muốn đi in thì ta để in, muốn mm ta đổi mm. Còn ở đây ta đang chọn hiển thị là không lớn nhá. Thì ở cái giao diện cái không lớn đang không lớn này, thì giao diện của nó này, giao diện này nó là không lớn 4 cái. Còn nếu ta chọn là không nhỏ nhá, nếu ta chọn là không nhỏ đây, ta chọn không nhỏ này, đó, ok một cái, thì giao diện lúc này của nó sẽ là 9 cái ô, 9 cái hình. Như vậy để không lớn hay không nhỏ nó cho tùy mình. Ở đây tôi để không lớn để cho nó dễ nhìn, để khi cái màn hình hiển thị lớn cho nó dễ nhìn này. Đó, có 4 cái thôi, dễ nhìn. Rồi như vậy là chúng ta đến cái màn hình hiển thị rồi, đến đây rồi đúng không? Rồi cái thứ 5 là gì? Cái thứ 5 là cái vị trí kim.
trên hoặc xuống, ta nhấp vào đây. Vị trí cái kim nó ở phía trên hay là nó ở phía dưới, nhấp đây. Lúc mà nó ta tạm dừng đột ngột ạ. Còn cái này là cái tiếng bíp của máy, tôi để tôi tắt đi. Còn cái này là gì? Là màn hình, tức là hiển thị màn hình. Còn cái cối dưới cùng đấy là tiếng ngôn ngữ, thì không có tiếng Việt, chúng ta phải dùng tiếng Anh. Rồi đây là trang 5 nhá. Tiếp tục trang 6, đèn luôn bật. Rồi cái chỗ này là cái mức độ nhạy của các cái nút này. Ví dụ như đây, tôi nhấn vào đây một cái thì nó có số 4, có thể là số 5, có thể là cái số mấy đấy, đây là số 4 này, số 5 này, tức là độ nhạy của này, độ nhạy của này, độ nhạy của cái đó nhé, số 5 này. Rồi tôi lùi lại, thấy không? Đây, số 3 này, vân vân. Thì đây mặc định là nó là số 3, mà tôi để số 4 cho nó dễ sử dụng. Rồi tiếp tục đến cái trang tiếp nhá. Tôi tên là cái trang này rồi, tôi quay về cái trang tiếp, trang số 7, trang cuối này. Trang cuối nó là xem nó là cái gì nhá. Trang cuối nó là cái số mũi thêu đã làm việc. Tổng số mũi thêu đã trên máy tôi đã làm việc là ngần này mũi thêu này. Đây là cái số series máy, còn đây là cái phiên bản của cái phần mềm điều khiển trong cái máy này. Thế thì lúc mới mua về thì thằng chỗ này nó là số 000 hết nhá. Đó, ở đây mình xài rồi thì nó sẽ đếm số giống như cái đồng hồ công tơ mét của cái xe gắn máy á. Rồi còn phía bên này nó có một cái biểu tượng mà cái máy lại có cái ô bên cạnh á, thì nó chính là cái lưu trữ đấy. Mình muốn lưu cái trang này thì mình ấn vào đó một cái là nó lưu cái trang này lại. Mình muốn về cái này mình ấn một cái là nó lưu cái trang này, tức là mình thiết lập làm sao á. Mình thiết lập rồi, sợ là lần sau mình làm mình quên á, thì mình nhấn vào đây một cái là nó chụp lại cái màn hình cho mình, nó lưu lại ở trong máy, lúc nào mình muốn thì mình lại mở ra mình coi. Rồi đó là toàn bộ cái phần của cái trang thiết lập. Khi quay về ta nhấn vào đây, quay về màn hình ban đầu. Cái cuối cùng ở dưới này á, nó chính là cái hướng dẫn. Nhấn đây này, hướng dẫn. Mình cứ coi chưa rõ thì mình cứ mở ra mình coi, kết hợp với đọc trong cái tài liệu của nó. Vậy toàn bộ cái phần dưới này đã xong. Tôi giới thiệu như vậy để cho chúng ta biết trong quá trình sử dụng thì chúng ta cũng có nhiều lần, sẽ có nhiều lần chúng ta sẽ đụng chạm đến cái vị trí như này. Đấy, còn riêng cái bên trên này là cái phần để chúng ta thao tác về cái khung thêu thôi. Toàn bộ cái phần trên này là thao tác để chọn mẫu thêu này, chọn khung thêu này, chỉ thêu các bước thêu nó là bên đó. Còn cái phần mà tôi vừa nói xong là toàn bộ cái phần mà nó liên quan đến các cái thiết lập ban đầu. Thế còn tuy nhiên là trong quá trình chúng ta đang thêu mà chúng ta muốn hiệu chỉnh á, cái này cũng vẫn được nha, vẫn điều chỉnh được. Ví dụ ta điều chỉnh ở trong này đang thêu, ta muốn điều chỉnh ra là cái tốc độ chẳng hạn nhá, tốc độ máy thay đổi, ta vào đây ta thay đổi xong, ta đang 500 ta thay đổi nó thành là 600, rồi ok, rồi lại quay lại cái vị trí mà chúng ta vừa mới đang thêu. Ví dụ như này, tôi đang thêu cái mẫu này thì chẳng hạn nha, tôi đang thêu này, ví dụ tôi đang thêu bình thường là tôi để cho nó chạy luôn đó, đang thêu như thế này. Nhưng bây giờ tôi thấy cái tốc độ không biết lúc nãy set bao nhiêu, tôi quay ở đây tôi xem tốc độ này, tôi thấy 600 là cao quá, tôi lùi lại nha, lùi lại này, 500 thôi, 500 rồi ok, đó quay lại cái màn hình này chúng ta đang làm việc. Như vậy là trong quá trình làm thì chúng ta có thể là gì, thay đổi một số cái thiết lập trong quá trình theo. Còn các cái phần mà nó còn liên quan nữa thì nó còn rất nhiều. Từ từ ứng với mỗi cái mẫu theo, ứng với mỗi cái sản phẩm thì chúng ta sẽ có những cái hiệu chỉnh khác nhau, thì tôi sẽ hướng dẫn cho mọi người là những cái nó từng các bước, từng cái tình huống một để ta xử lý. Thế sau khi mình giới thiệu như thế rồi thì bây giờ mình đến vấn đề là sâu chỉ nha. Sâu chỉ muốn trở về ta nhấn vào đây một cái này, ok, cái là xong. Sơ bộ cái phần điều khiển là như vậy nhá. Bây giờ đến vấn đề là xỏ chỉ này. Hay đây là xỏ chỉ ấy, cho máy á, thì tùy theo cái mẫu mình chọn thì nó sẽ có màu chỉ nào thì mình chọn cái màu chỉ đó. Ở đây tôi ví dụ tôi chọn là cái mẫu là cái màu chỉ là màu cam chẳng hạn nhá. Thì chúng ta bắt đầu như sau.
đầu tiên á là chúng ta nhìn vào cái hình trên này. Hình trên này nó sẽ có cái đường đi mũi tên. Thế thì cái đường mà nét liên tục á là song chỉ cho cái kim theo, còn cái đường mũi tên mà nó chấm gạch á là đường xỏ chỉ để chúng ta đánh suốt. Thế ở đây thì tôi sẽ làm cho chúng ta là cái đánh suốt này thì nó dễ nhá, dễ. Tôi sẽ hướng dẫn thêm phụ ở đây thôi. Còn bây giờ là cái phần mà chúng ta xỏ chỉ này. Khi xỏ chỉ á, chúng ta dùng hai tay nhá. Tay bên trái thì cầm cái phần đầu, tay sau cầm đây, và chúng ta sẽ đi theo cái hướng mũi tên đậm ghi trên này từ số 1 cho đến cái số cuối cùng ở đây này là số 7 này. Ta phải đi theo cái đó, đi sát tay này, đặt chỉ xuống, kéo căng nhá, căng vừa này, rồi đi theo cái dãy này, nữa đi theo rãnh, đi theo mũi tên đến số 3 này, vòng lên này, đây thì mình nó có số 4 này, kéo lên số 4 này, vòng móc qua lại một cái này. Đó, miết qua lại một cái vòng số 4, rồi kéo xuống đến dưới này. Thì đến đây ta buông cái bên này ra, ta móc cái phần chỉ nó vào cái phần móc của cái đuôi kim, đưa vào kẽ này, đưa qua số 7 này nha, đưa qua số 7 này, vòng lên phía sau số 8 này là cái cắt chỉ này, móc ngược trở lại, đứt chỉ. Đó. Tới đây thì chúng ta kéo cái cần xuống, kéo từ từ nhé, cứ kéo từ từ chạm đáy, không, kéo nhẹ một cái. Đó, thả ra. Như vậy là cái phần chỉ đã được xỏ qua bên kia. Cái đầu chỉ đó cứ để nguyên, không cắt đi. Ngần chiều dài đó là nó đủ để cho chúng ta sử dụng trong quá trình thêu. Thì đó là phần xỏ chỉ trên. Chú ý khi xỏ chỉ trên xong đó, kiểm tra xem không có vướng mắc gì cả. Ở đây tôi lấy chỉ từ trên cái giá trên, nó sẽ đi qua đây. Còn nếu ta lấy chỉ từ đây thì nó sẽ đi từ đây qua đây luôn. Cái chính là gì, nó phải móc và được đầy đủ các cái vị trí thì nó mới chạy chỉ tốt. Để cho cái video nó liên tục, tôi cũng xin chia sẻ luôn cái phần đánh suốt dưới. Để đánh suốt dưới thì ta sẽ dùng một cái loại chỉ chuyên dùng cho cái suốt dưới, là ta gắn vào cái chân. Nhớ là ta gắn đúng cái chiều nha, có cái hình vẽ ở đây, gắn đúng chiều của cái sợi chỉ. Rồi gắn cái nắp. Thì cái nắp này á, cái nắp che ở trên á, ta gắn làm sao nó lỏng vừa thôi, không có chặt quá để cho cái cuộn chỉ nó có thể xoay được. Và ta sẽ đi chỉ theo cái chỉ dẫn ở trên này, theo cái đường mũi tên có cái nét chấm chấm 1, 2, 3 và đến 4. Lúc này ta nên gỡ cái chỉ này ra nhé, gỡ cái chỉ trên này ra, tại nó có cùng cái đường đi mà, ta gỡ ra cho nó đỡ vướng, nó quấn vào nhau ấy. Đó, đến đây ta mới kéo sang bên này và ta mới quấn vào cái suốt chỉ. Thì đây ta có thể ta quấn nhiều cách, có thể ta luồn cái này qua cái lỗ của cái suốt này, hoặc là ta gắn ở trên cái đế này cũng được, nó có cái gài và ta có thể quấn thế này cũng được nha, muốn bằng cách nào cũng được, miễn sao là cho nó chắc chắn. Tại vì quấn cái này mà nó không chắc ấy, thì nó sẽ bị tuột trong quá trình chúng ta đánh suốt. Rồi nhiều vòng, rồi chúng ta sẽ gắn vào đây. Nhớ là đúng chiều nhé, trên này có hình vẽ này, hình số 4 ấy, đúng chiều. Nhấn vào và ta xoay cho nó căng chỉ. Đó, nó căng chỉ. Sau đó thì chúng ta sẽ gạt cái chốt này sang bên phải. Nhớ là khi ta gạt sang phải á, thì cái công tắc này nó từ màu đỏ này, đó, nó chuyển sang màu cam này. Đó, tức là nó sẵn sàng cho cái công việc là đánh chỉ, và toàn bộ cái phần cơ cấu bên trong này nó ngắt chuyển động và chỉ dùng cho cái việc là chạy cái đánh chỉ thôi. Rồi tiếp theo ta nhấn nút khởi động thì cái việc đánh chỉ nó bắt đầu. Chú ý là cái phần chỉ trong suốt đó nó phải đều qua hai vách trên vách dưới của cái suốt chỉ là nó phải đều, nó không có được gồ và không có được là chỗ cao chỗ thấp. Chúng ta có thể đợi cho nó đầy, nó tự động ngắt, và chúng ta có thể là ngắt giữa chừng. Thế thì để cho nó không có kéo dài quá thời gian ấy, thì tôi ngắt giữa chừng này. Đó, ngắt giữa chừng. Sau đó chúng ta cắt chỉ, gạt lại chốt. Khi gạt lại chốt thì cái công tắc này nó sẽ trở thành màu đỏ này. Đó, lấy cái chỉ ra.
lấy cái phần chỉ để ra này. Và chúng ta kết thúc cái quá trình là chúng ta đánh suốt chỉ dưới. Và tôi cũng nhắc lại là cái suốt chỉ dưới này đấy, cái loại chỉ dưới này nó khác cái chỉ mình thêu ở trên, và nó có những cái mã số như sau. Đó, nếu mà của Brother thì nó có cái ký hiệu của Brother, còn nếu ta dùng chỉ của Việt Nam ấy, thì nó có cái chỉ số ở trên này. Cái tách 18, đằng kia là 100 đi tách trên 2, thì ta chọn cái loại chỉ tương đương. Đây là cái loại chỉ mà sợi nó nhỏ và nó mềm, để khi thêu ấy, thì nó tạo cái chỉ lót ở dưới nó vừa mịn vừa phẳng, không bị gồ. Đó là cái phần đánh suốt chỉ dưới. Tôi dự định là làm tiếp cái video cho một cái mẫu thêu hoàn chỉnh. Tuy nhiên cái thời lượng nó quá dài rồi, nên là thôi xin tôi tạm ngừng ở đây. Video sau tôi sẽ giới thiệu hoàn chỉnh một cái mẫu thêu để cho mọi người tham khảo. Xin chào, hẹn gặp lại.